Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, Tần Mục rốt cuộc cũng chính thức đăng cơ, trở thành thánh giáo chủ của Thiên Thánh giáo. Sau nhiều ngày ngồi ngộ đạo dưới gốc cây tùng bách, hắn cuối cùng cũng mở mắt ra. Thiếu niên tổ sư chờ hắn đã lâu, lúc này liền dẫn Tần Mục đi khắp một vòng để bàn giao khu di tích Thánh Lâm Sơn. Sau đó, ông dẫn hắn đến một bức tường có bản vẽ chế tạo cơ truyền tống và dặn dò đây là bí kíp dịch chuyển, rồi nhắc hắn tự học đi, giáo chủ mà không tự vào tổng đàn được thì nhục lắm. Kế đến là công pháp, tổ sư dặn Tần Mục rằng kể cả đại dục thiên ma kinh cứ truyền bá xuống dưới tẹt ga, ai có thể lĩnh ngộ được là bản lĩnh riêng của người đó. Từ giờ, Tần Mục chỉ cần quản lý hướng chung, việc vặt đã có Thiên Vương lo. Nghe xong Tần Mục ngộ ra, Thiên Ma giáo của mình chả khác gì quốc gia trá hình. Trước khi đi, tổ sư không quên cà khịa. Ta biết ngươi thích phá đồ, sĩ tử cư phá rồi, nhưng cái Thánh Lâm Sơn này mà sập là ta có xuống suối vàng cũng sẽ hiện hồn về xử lý ngươi đấy. Đây toàn là di tích cổ, ngươi tuyệt đối không được phá phách. Ở phía đối diện, Tần Mục gãi đầu đáp: con có đập thường xuyên đâu. Nhìn bộ dạng oan ức của hắn, tổ sư liếc mắt lườm hắn một cái rồi nói: 8 ngày ở Thái học viện gây náo loạn tới 3 lần, như thế vẫn là không thường xuyên lắm hả? Đến đây, Tần Mục hoàn toàn cứng họng. Bàn giao xong xuôi, tổ sư và chấp pháp trưởng lão cũng liền rời đi. Tần Mục tiễn họ xuống núi. Hai bên đảnh lễ chào nhau xong thì tổ sư cũng nhảy khỏi vách núi và biến mất. Nhìn theo bóng lưng ông, Tần Mục biết lần sau chấp pháp trưởng lão về chắc là mang theo hũ tro cốt của ông rồi. Hắn hít vào một hơi thật sâu rồi quay lại Thánh Lâm Sơn, không một chút chần chừ, Tần Mục vào việc ngay. Hắn ra lệnh xây dựng học đường, dạy hết, không giấu bài. Ngoài ra phân phó xây thêm Thiên Lục lâu, copy toàn bộ điển tịch của Thái học viện. Không chỉ vậy, lệnh cho nội gián chép luôn công pháp triều đình về để dạy cho con dân Thiên Thánh giáo. Sắp xếp xong xuôi, thấy hai bộ pháp nhận lệnh rồi truyền tống biến mất, Tần Mục nhìn mà chỉ biết ngưỡng mộ. Hắn quyết định lập tức chạy đi học pháp môn dịch chuyển. Cùng lúc đó, tổ sư mò đến Tàn Lão thôn, vừa tới cổng gặp ngay cảnh trưởng thôn và dược sư đang cà khịa nhau. Sau một hồi hơn thua, trưởng thôn liền mời thiếu niên tổ sư và chấp pháp trưởng lão vào trong nói chuyện. Tổ sư lúc bấy giờ không lòng vòng mà trực tiếp nói ra mục đích là tới muốn được hiểu thêm về bá thể. Ông không hiểu bá thể tam đan công của Tần Mục là cái gì mà bá đạo quá vậy. Nghe hai từ bá thể, trưởng thôn và dược sư cười lăn lộn như nông dân được mùa. Sau một hồi cười sái quay hàm, trưởng thôn mới bình tĩnh lại và nói ra sự thật. Bá thể thực ra là chân thể bình thường, bá thể tam đan công là bài đạo dẫn công bình thường để rèn luyện sức khỏe. Vấn đề là Tần Mục tin sái cổ và dùng đúng cái niềm tin đó đấm cho đám thiên tài rụng răng, thế là tự nhiên hắn thành bá thể chân chính luôn. Tổ sư và chấp pháp trưởng lão nghe xong thì hóa đá, họ nhận ra công pháp này có thể từ thời trước Đại Khư và Tần Mục có thể đến từ Vô Ưu Hương. Bàn đến đây, trưởng thôn lên tiếng rủ rê: nếu đạo hữu có hứng thú, tối nay chúng ta đi tìm Vô Ưu Hương không? Tổ sư nghe vậy thì mắt sáng rực, dù sao ông cũng đã gần đất xa trời, có gì mà không dám. Vậy là không một chút do dự, thiếu niên tổ sư lập tức đồng ý chơi lớn luôn. Cũng trong lúc này, ở tại Hoàng cung Duyên Khang Quốc, sau khi thiếu niên tổ sư rời đi thì hoàng đế cũng lập tức sắc phong cho Cố Ly Noãn trở thành đại tế ti của Thái học viện. Nhận được tin, quốc sư Duyên Khang có chút không phục vì ông biết rõ Cố Ly Noãn chả có tài cán gì, lão sẽ không thể dẫn dắt được Thái học viện. Tuy nhiên, việc này quốc sư cũng không thể xem vào, dù sao hiện tại thế lực của ông quá lớn, hoàng đế lo lắng sắp xếp người của mình vào nhận chức vụ quan trọng cũng là điều dễ hiểu. Chuyển cảnh đến một nơi khác trong hoàng cung, một người đeo mặt nạ đã truyền lệnh xuống, sai thuộc hạ tập kết binh mã ở Nam Cương. Người đàn ông bí ẩn này có lẽ là phe cánh của thái tử đang âm mưu để cướp ngôi. Quay lại Thánh Lâm Sơn, sau một hồi tìm hiểu bí pháp truyền tống thì Tần Mục nhận ra hắn không thể dịch chuyển trực tiếp được bởi thuật toán quá độ phức tạp. Bởi vậy, hắn quyết định phải chế tạo bảo vật truyền tống. Nghĩ đến đây, hắn rút tơ áo gấm ra dệt trận văn, kỹ thuật may hồi nhỏ học thêu thùa từ Tư bà lúc này phát huy hết năng suất. Ở bên ngoài, ba vị thiên vương thấy hắn chăm chú học thì cũng đang hóng hớt. Kế hoạch của họ với tổ sư là cứ để Tần Mục tự học. Mấy tuần nữa, hắn sẽ nhận ra mình dốt toán, lúc đó bọn họ sẽ ra mặt và đưa cho hắn một cái cờ truyền tống. Thế nhưng, ba người đang bàn tán thì Tần Mục đã bước ra. Hắn trùm áo choàng lên đầu, vèo một cái đã liền biến mất. Tuy nhiên, chỉ tích tắc sau, một tiếng nổ lớn vang lên, Phượng Lâm Các sập một nửa. Sau khi hắn lồm cồm bò ra thì lại tiếp tục truyền tống đến chỗ khác, đục một lỗ thủng to trên nóc Tam Vương điện. Ba vị thiên vương lúc này mới hốt hoảng kêu lên: dừng lại, tiểu tổ tông, đừng phá nữa. Cứ thế, một cuộc rượt đuổi chính thức bắt đầu. Tần Mục bay như hách, ba vị thiên vương bay theo sau. Hắn truyền tống xuống hồ cá, chọc giận đám ngư long rồi chuồn mất. Ba ông lão đuổi theo, vừa đáp xuống hồ thì liền bị ngư long đuổi cắn. Lúc này, Tần Mục lại bay lên cao, ba vị thiên vương dùng hết sức tóm gọn hắn, cuối cùng tự dịch chuyển mình kẹt cứng vào trong ba cái cây cổ thụ. Sau khi chật vật phá cây chui ra, cả ba liền thấy Tần Mục đang kẹt trong cái cây thứ tư. Lục Thiên Vương tức giận quát lên: sao ngươi không chạy nữa đi? Tần Mục ngượng ngùng đáp: con hết nguyên khí rồi, kéo con ra với. Mất chút sức kéo Tần Mục ra ngoài, sợ hắn phá tiếp nên Lục Thiên Vương lên tiếng nói: tổ sư bảo Thánh giáo chủ ở lại để ngộ đạo, công pháp thống nhất. Nói rồi, ba ông nhìn nhau, họ nhận ra tổ sư chắc chắn không tính đến vụ mục tạc học làm đồ truyền tống trong 2 ngày. Nghĩ đến đây, cả ba thở dài cảm thán:
Thôi, nó phá, mình dọn. Vậy là trong lúc mọi người sửa sang lại mấy tòa đại điện thì Tần Mục ngồi thiền để ngộ đạo công pháp thống nhất. Hơn chục ngày trôi qua, hắn thèm thịt nên rủ Hồ Linh Nhi đi bắt hoãng về nướng. Ăn no xong, Tần Mục đứng dậy múa võ cho tiêu cơm. Trong lúc múa từ quyền pháp, kiếm pháp đến thần thông, pháp thuật, hắn vô tình rơi vào trạng thái thăng hoa. Cuối cùng là cứ thế ngộ đạo, hắn lấy bá thể Tam Đan công làm gốc, gắn tất cả tuyệt học ma giáo, Phật giáo, đạo giáo lên, tạo ra công pháp thống nhất của riêng mình. Trong lúc Tần Mục ngộ đạo và đánh ra một quyền, cả khu rừng xung quanh liền bị san bằng. 3 vị thiên vương chạy tới thì vừa mừng vừa sợ, mừng vì thánh giáo chủ ngộ đạo nhưng cũng sợ vì độ phá hoại của hắn. Sáng hôm sau, Tần Mục lại nướng hoãng, nhưng ăn mãi thì chán nên Hồ Linh Nhi lên tiếng xui dại. Hay mình bắt con ngư long trong hồ cá đi công tử. Tần Mục suy nghĩ một chút rồi nói, dược sư ra dậy rồi, không đánh lại thì hạ độc, đi thôi. Lời hắn vừa dứt thì 3 vị thiên vương mặt đen như đít nồi lù lù xuất hiện. Sư thiên vương lên tiếng cảnh báo, giáo chủ à, mấy con ngư long đó là di tích, mấy con hoãng này là của Tư bà thả nuôi đó, cái rừng ngươi mới san phẳng là của lão tổ chồng. Không chỉ vậy, họ bắt đầu kể lể về việc các bảo vật trong giáo không cánh mà bay. Vừa nói, 3 người vừa nhìn Hồ Linh Nhi đang cố giấu cái ba lô của mình. Nghe kể tụng một hồi, Tần Mục cũng phải toát mồ hôi hột, hắn kiếm cớ rời khỏi Thánh Lâm Sơn ngay lập tức. 3 vị thiên vương nghe vậy thì mừng thầm trong bụng, nhưng vẫn phải cười hiền từ nói, ôi tiếc quá, giáo chủ đi thong thả, nếu rảnh nhớ về nhà chơi. Vậy là Tần Mục xách Linh Nhi chuẩn lệ. Ngay khi hắn nhảy khỏi vách núi thì 3 vị thiên vương chạy ra mép vực. Lục Thiên Vương khựng lại nói, ủa, có ai nói cho giáo chủ biết về vùng cấm Tiêu Lôi không? Sau khi đứng hình mất 3 giây, 3 ông lão hợp tốc lao vào vùng cấm sét để cứu người. Ở bên ngoài, Tần Mục vừa dịch chuyển ra thì thở phào cảm thán, ui, khu sấm sét vừa rồi nguy hiểm thật. Ủa, hình như có 3 ông nào đen đen vừa bay vào đó. Lát sau, 3 vị thiên vương người cháy xém bỏ ra, chỉ kịp thấy Tần Mục đã dịch chuyển ở tiếp mù xa và đáp xuống Qua Châu. Không lâu sau, Tần Mục đáp ngay gần chiến trường. Hắn dùng Thâu Thiên Thần Thoái đuổi theo một cái thuyền bay xin đi nhờ, thế nhưng trên đời không ai cho không ai cái gì. Giá vé của hắn là 100 đại phong tệ. Trên thuyền, Tần Mục hóng được tin quốc sư Duyên Khang đang trọng thương sắp nguy kịch. Hắn nghĩ thầm, quốc sư đang giả vờ yếu để dụ bọn phản loạn lộ mặt, tâm cơ thật sự. Đang nghĩ thì thuyền bay thẳng vào khung chiến, một đám trùng quân lao tới tấn công. Tần Mục một tay múa kiếm, tay kia tạm cùng lửa đốt bọ. Chủ thuyền cũng không phải dạng vừa, lão rút hồ lô, gọi ra Phượng Hoàng 9 đầu phun lửa, hút đám bọ vào hồ lô luyện thành tro. Lúc bấy giờ, tướng địch kinh ngạc thốt lên, ngươi là hỏa phỉ Phạm Vân Tiêu, tên cướp bị đạo môn đuổi cổ, ngươi hoàn lương rồi à? Nghe cái tên này, hành khách trên thuyền tái mặt. Phạm Vân Tiêu bình thản đáp, hoàn lương gì? Thời loạn lạc làm thuyền khách, kiếm còn nhanh hơn đi cướp. Sau khi nữ tướng lui quân, Phạm Vân Tiêu quay sang Tần Mục cảm ơn rồi tâm sự, ta ghét bọn chỉ biết tu luyện, không biết học vấn. Tần Mục như gặp tri kỷ, hắn gật đầu đáp, đúng vậy, ta muốn học thuật dịch chuyển mà vướng chỗ thuật toán này cũng khó. Nghe vậy, Phạm Vân Tiêu cười nói, ôi, ta từng giỏi toán lắm, mà đi cướp nhiều nên quên hết rồi. Đúng lúc này, một tiếng nổ lớn vang lên, có người chạy lại báo, đại vương, lò luyện đan nổ rồi. Phạm Vân Tiêu vừa truyền lệnh bỏ thuyền thì Tần Mục ngăn lại nói, khoan đã, ta biết rèn, để ta thử. Thuyền bắt đầu rơi, Phạm Vân Tiêu bay ra, dùng Phượng Hoàng 9 đầu đỡ nguyên cái thuyền. Bên trong, Tần Mục dùng băng hỏa nguyên khí rèn lại cái lò luyện đan mới theo thiết kế của riêng mình. Ngay lúc Phạm Vân Tiêu sắp hết mana thì chiếc lò mới khởi động, thuyền phá vỡ tường âm thanh, bay nhanh gấp 5 lần lúc trước. Thấy thế, Phạm Vân Tiêu phấn khích nói, Tần huynh đệ, người học rèn của ai, lò gì đây? Tần Mục thành thật đáp, ta không biết bản vẽ nên tự chế. Nghe vậy, Phạm Vân Tiêu hớn hở nói, ha ha, sau này ta quay lại nghề thủ phỉ, xem ai có thể đuổi kịp ta. Lúc bấy giờ, Tần Mục mới hiểu vì sao đạo chủ lại bảo lòng dạ tên này xấu xa. Đến đây thì cũng hết tập 57 Mục Thần Ký. Hành trình tiếp theo của Tần Mục sẽ còn thú vị hơn nhiều. Các bạn nhớ ấn theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.